Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, phe chính đạo đã rơi vào thế hạ phong khi hai vị trưởng lão của phần Hương Cốc và Đại Lôi Âm Tự bị thương nặng. Đúng lúc này, từ hàn băng đàm, thân thú thủy kỳ lân phá nước chui ra, gầm vang trời đất. Từ miệng nó phun ra một thanh cổ kiếm khí thế ngút trời, cả Thanh Vân Sơn nín thở, không sai vào đâu được, đó chính là Chu Tiên cổ kiếm trong truyền thuyết. Chỉ trong nháy mắt, Đạo Huyền chân nhân đã nắm lấy Chu Tiên kiếm, khí thế như thần, chỉ thẳng vào mặt thú thần. Thế nhưng ở phía đối diện, thay vì sợ hãi, thú thần lại cười lớn, thanh âm thiếu niên vang lên nói: "Kiếm tốt, thanh kiếm này hung lệ vô thượng, đến ta cũng còn kém mấy phần, vậy mà lại nằm trong tay ngươi." Lời nói đầy châm biếm, dường như hắn đã nhìn ra bí mật gì đó của thanh kiếm. Trận chiến cuối cùng sắp bắt đầu. Cũng trong lúc này, tại ảo Nguyệt Động Phủ, một cuộc chiến khác cũng nổ ra. Quỷ Lệ và Lâm Kinh Vũ vừa lao vào nhau quyết chiến, thì một luồng tử khí khổng lồ từ ảo Nguyệt Động Phủ bất ngờ phóng thẳng lên trời, lao về phía Thông Thiên Phong. Dị tượng kinh người này khiến cả hai sửng sốt. Quỷ Lệ ngước nhìn vạn luồng kiếm quang huy hoàng trên trời, khung cảnh đó bất ngờ gợi lại ký ức đau thương nhất đời hắn. Tiếng chuông gió năm xưa, bóng hình áo lục dịu dàng, nụ cười sưởi ấm tâm hồn hắn suốt 10 năm cô độc. Ký ức về Bích Giao như muôn ngàn lưỡi dao cắt nát tâm can hắn ùa về, thân hình hắn run lên bần bật, hắn ngửa mặt lên trời, gào lên một tiếng thê lương, phẫn uất tột cùng. Cảm nhận được nỗi đau của chủ nhân, cây gậy phệ hồn trên tay hắn cũng phát ra những tia huyết sắc, đôi mắt Quỷ Lệ dần dần chuyển sang màu đỏ rực. Lâm Kinh Vũ chứng kiến Quỷ Lệ hoàn toàn bị ma tính khống chế, trong lòng không còn chút hy vọng nào, gã dứt khoát nói: "Ngươi quả nhiên là vô phương cứu chữa, ta lẽ ra phải sớm biết ngươi rơi vào ma đạo, đã khó có thể quay lại, chỉ tiếc là ta vẫn còn tưởng đến tình xưa, đợi ngươi hồi đầu. Thôi thì, hôm nay tại Thanh Vân Sơn này, chúng ta một đường cắt đứt." Quay trở lại chiến trường chính, ngay khi vừa xuất hiện, luồng tử khí kia đã liền nhập thẳng vào Chu Tiên cổ kiếm. Trên đỉnh Thông Thiên Phong, Đạo Huyền chân nhân tay trái bắt kiếm quyết, miệng lẩm nhẩm phạn sướng. Tức thì, từ 6 ngọn núi cao nhất khác của Thanh Vân, 6 đạo quang mang khổng lồ bắn lên trời, hợp nhất vào Chu Tiên cổ kiếm. Một thanh cự kiếm 7 màu khổng lồ hình thành giữa không trung, tỏa ra ánh sáng rực rỡ xua tan mây đen, vô số kiếm khí nhỏ hơn từ đó sinh ra, đang xen chằng chịt tạo thành một Chu Tiên kiếm trận vĩ đại và hoa lệ. Phía dưới, các đệ tử chính đạo, đặc biệt là những người trẻ, đều ngước nhìn với ánh mắt sùng bái. Chỉ riêng Lục Tuyết Kỳ vẫn trầm mặc, ánh sáng 7 màu chiếu lên gương mặt lạnh lùng của nàng, đôi mắt ánh lên những cảm xúc phức tạp. Nàng nhớ về hình bóng người thanh niên tuyệt vọng trên đỉnh núi này 10 năm về trước. Chứng kiến một màn này, thú thần vẫn bình thản, hắn thậm chí còn vỗ tay tán dương. Trung thổ lại có nhân vật tạo ra được kiếm trận bậc này, thật không ngờ. Nghe vậy, Đạo Huyền chân nhân lạnh lùng nói: "Dưới Chu Tiên kiếm, yêu ma tà linh từ trước đến giờ chưa một lần thoát nổi. Nếu ngươi thông minh, hãy đầu hàng, ta sẽ tha cho ngươi một mạng." Thú thần chỉ cười khẩy, nụ cười này tựa hồ khiến Đạo Huyền khó chịu. Ông khai hỏa, bắn một luồng kiếm khí thăm dò đối phương. Đối diện một kích này, thú thần nhẹ nhàng giơ tay, một bức tường hắc khí lập tức hình thành, chặn đứng đòn tấn công như vụ bão của Đạo Huyền. Chỉ trong tích tắc, một tiếng nổ lớn kinh thiên động địa vang lên, Đạo Huyền trợn mắt khi thấy công kích của mình bị hóa giải. Đến nước này, ông chỉ có thể dốc toàn lực ứng phó. Ngay sau đó, Đạo Huyền không nói nhiều, chính thức khởi động trận pháp. Nương theo bàn tay ông khẽ động, vô số luồng kiếm khí như một cơn mưa bão trút xuống thú thần. Trước tình cảnh ấy, thú thần cũng bắt đầu niệm chú, hắc khí cuồn cuộn bành trướng ra chung quanh, con bé cốt yêu vật khổng lồ dưới chân hắn gầm lên, trong nháy mắt hóa lớn gấp 3, mọc ra 10 xúc tu bằng hắc khí để chống đỡ. Ban đầu, các xúc tu hắc khí chống đỡ rất hiệu quả, nhưng Đạo Huyền tăng cường uy lực kiếm trận, 7 luồng chủ kiếm hình thành thế thất tinh, liên tục bắn ra 7 dòng kiếm khí với 7 màu sắc khác nhau, tạo thành một cơn bão táp không ngừng nghỉ. Dưới sức mạnh hủy diệt này, các xúc tu hắc khí bị xé nát, toàn bộ cơn bão kiếm khí cuối cùng cũng giáng thẳng xuống thân thể con bạch cốt yêu vật, nó bị vô số kiếm khí xuyên qua. Sau một tiếng gầm thê lương cuối cùng, thân thể khổng lồ của nó bắt đầu rạn nứt rồi tan thành tro bụi. Tưởng đã hết, nhưng không, bên trong thân xác đang tan biến của ác linh, một khối hắc khí vẫn ngưng tụ. Hắc khí tan ra, để lộ thú thần bên trong, thiếu niên này vậy mà trên người không có một vết xước. Ở phía đối diện, Đạo Huyền chân nhân biến sắc, ông không ngờ thú thần lại khó đối phó đến vậy. Ông đưa ra tối hậu thư lần cuối: "Ngươi nếu lúc này hàng phục, đáp ứng tự phế đạo hành, ta còn có thể tha cho một mạng." Vừa nói, Đạo Huyền vừa khẽ chau mày, nhưng một tia đau đớn thoáng qua trên mặt đã bị thú thần bắt được. Hắn cười khẩy rồi lạnh giọng đáp: "Cổ kiếm hung linh, ngươi gắng sức ngự kiếm cùng ta chiến đấu, quá nửa là việc hại người hại mình. Ta khuyên ngươi hãy mau mau từ bỏ thanh kiếm này, nếu không tương lai kiếm linh phản vệ, người hạ trường chị e còn thê thảm hơn ta ngàn lần vạn lần." Đạo Huyền tức giận gầm lên: "Yêu ma ngoại đạo, làm sao hiểu được chính tâm của ta? Yêu nghiệt, nộp mạng đi!" Nói rồi, ông giơ kiếm, kiếm trận trên trời lại rung chuyển. Thú thần cũng không còn vẻ dửng dưng, hắn ngạo nghễ đáp trả: "Tốt, ta hôm nay sẽ cho ngươi nếm trải sự lợi hại của Vu thuật Nam Cương." Lời vừa dứt, làn da trắng trẻo của hắn đột nhiên chuyển thành màu đen như mực, vô số những đường gân nhỏ như sinh vật sống bắt đầu cuồn cuộn dưới da.
Một âm thanh trầm đục, quái lạ vang lên từ bốn phương tám hướng, tác động thẳng vào tâm trí mọi người. Bầu trời bên ngoài Chu Tiên kiếm trận đột nhiên tối sầm, mây đen ùn ùn kéo đến tụ lại quanh thú thần. Giữa luồng hắc khí, cơ thể thú thần đột nhiên nứt toác, một cánh tay mới, to lớn và cường tráng hơn gấp nhiều lần, mọc ra từ vết rách. Ngay sau đó, toàn bộ cơ thể hắn liên tục xé rách và tái tạo, mỗi lần lại phình to hơn, vĩ đại hơn. Các đệ tử trên Thông Thiên Phong kinh hãi tột độ vì thứ yêu thuật này chưa từng được ghi lại trong bất kỳ điển tịch nào. Cuối cùng, quá trình biến hình kết thúc, đường đối diện với Đạo Huyền và Chu Tiên kiếm trận không còn là một thiếu niên mà là một quái vật cao 10 trượng với trăm đầu ngàn tay. Đến cả Đạo Huyền chân nhân cũng phải hít một hơi khí lạnh, kinh ngạc trước chân thân quái dị của thú thần. Đến đây thì cũng hết tập 69 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.